Những vỏ trứng như thế này, các bạn sẽ tiến hành phơi cho thật khô, sẽ tiến hành xay nhuyễn ra. Tưới đều lên, thân, lá, rễ, ngồng hoa trở nên cứng cáp hơn, bộ rễ thì khỏe mạnh. Những lá lan phát triển rất là tốt và rất là bóng. Xin chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ cách tận dụng những vỏ quả trứng để làm phân bón cho lan hồ điệp khá an toàn và hiệu quả. Đối với lan hồ điệp, khi chúng ta sử dụng những quả trứng để bón cho cây thì cây lan hồ điệp sẽ phát triển rất là bền vững. Và thành phần trong vỏ trứng nó có chứa rất là nhiều canxi và kali. Hai chất đó nó sẽ thúc đẩy quá trình ra hoa và giúp cho ngồng hoa phát triển một cách an toàn nhất. Thêm nữa là nó có chứa phosphor hay gọi là lân, thì nó sẽ làm cho ngồng hoa trở nên cứng cáp hơn và bộ rễ thì phát triển rất là khỏe mạnh. Và trong thành phần của vỏ trứng có chứa nitơ, do đó những lá lan phát triển rất là tốt và rất là bóng. Và cách làm của mình thì rất là đơn giản và dễ. Các bạn xem thấy hay, nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha. Những vỏ trứng như thế này, các bạn sẽ tiến hành phơi cho thật khô. Sau khi những vỏ trứng mà các bạn đã phơi khô, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành xay nhuyễn ra. Các bạn sẽ cho tất cả những vỏ trứng vào đây. Và các bạn chuẩn bị những lọ thủy tinh để chúng ta bảo quản. Và các bạn sử dụng một thìa nhỏ. Chúng ta sẽ cho vào đây. Sau đó các bạn sẽ cho nước đun sôi vào. Các bạn sẽ trộn đều hỗn hợp này lên để cho những chất dinh dưỡng có trong vỏ quả trứng sẽ hòa tan, sẽ giúp cho cây lan hồ điệp hấp thụ rất là tốt. Vì khi chúng ta đã bỏ nước sôi vào và cộng thêm là các bạn đã phơi khô, do đó những vi khuẩn gây hại cho cây lan nó sẽ không còn nữa và sẽ giúp cho cây lan hấp thụ rất là tốt. Các bạn sẽ để cho nguội để chúng ta sẽ tiến hành tưới. Phần vỏ trứng còn lại các bạn sẽ đậy kín lại và chúng ta sẽ sử dụng cho những lần tiếp theo. Sau khi nước đã nguội, bây giờ các bạn sẽ sử dụng bình 1 lít. Chúng ta sẽ cho vào đây. Các bạn sẽ cho thêm nước vào để đủ 1 lít. Một thìa thì tương ứng với 1 lít nha các bạn. Và các bạn sẽ tưới đều lên thân, lá, rễ. Và những ngồng hoa chưa nở hoa các bạn vẫn tưới được.
Và những nụ hoa chưa nở các bạn vẫn tưới được. Còn những cánh hoa như thế này thì chúng ta không nên tưới, vì những cánh hoa rất là mỏng. Nếu các bạn tưới lên sẽ làm hư bông hoa. Và khi các bạn dùng nước từ vỏ trứng để tưới cho những cái nụ hoa như thế này thì cánh hoa sẽ rất là cứng cáp và lâu tàn. Khi chúng ta dùng nước vỏ trứng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì các bạn sẽ tưới lên thân, lá, rễ. Và trong thành phần của nước vỏ trứng có rất nhiều canxi và kali. Thì hai chất đó nó sẽ giúp cho quá trình phát triển ngồng hoa và nó sẽ thúc đẩy quá trình ra hoa diễn ra nhanh hơn, rất phù hợp trong giai đoạn để kích hoa. Và nó sẽ là chất tự nhiên, sẽ giúp cho cây rất là bền vững hơn. Và đối với lan hồ điệp, khi các bạn dùng nước vỏ trứng để tưới cho cây thì rễ rất là to và khỏe. Vì thành phần trong nước vỏ trứng nó sẽ có chứa một cái hàm lượng phosphor hay gọi là lân. Thì những cái hàm lượng đó ở dạng tự nhiên. Và chất đó nó sẽ giúp cho những ngồng hoa đang lên hoặc là những cây lan trong giai đoạn kích hoa vừa mới nhú thì nó sẽ giúp cho ngồng hoa cứng cáp và bộ rễ thì sẽ khỏe mạnh hơn. Thì đối với lan hồ điệp, khi chúng ta dùng nước vỏ trứng để tưới cho cây thì bộ rễ phát triển rất là tốt. Những cái đầu hút của rễ khi ra rất là mập mạp và khỏe. Do thành phần trong nước vỏ trứng có chứa nitơ nên các bạn thấy những cái lá lan hồ điệp rất là to bóng. Và khi chúng ta sử dụng nước vỏ trứng để tưới cho cây lan hồ điệp, lá thì sẽ bóng lên, to hơn và bộ rễ thì phát triển rất là tốt. Đối với lan hồ điệp, khi rễ phát triển tốt, những đầu hút trên đây phát triển tốt thì cây lan sẽ phát triển một cách toàn diện và rất là cứng cáp. Dùng nước vỏ trứng để tưới toàn bộ thân, lá, rễ thì chúng ta nên thực hiện tưới vào buổi sáng, và mỗi tuần các bạn sẽ tưới một lần. Chúng ta thực hiện 2 tuần liên tiếp thì những cái lá lan hồ điệp như thế này các bạn sẽ thấy sự phát triển vượt trội khi chúng ta dùng nước vỏ trứng. Và sau giai đoạn đó thì các bạn sẽ tiến hành cho cây lan nghỉ ngơi khoảng 2 tuần hoặc là 1 tháng. Rồi chúng ta sẽ tiến hành tưới tiếp. Và đối với nước ép từ vỏ trứng sẽ rất phù hợp trong giai đoạn kích hoa để giúp cho những cây lan hồ điệp chúng ta trồng tại nhà sẽ phát huy được ngồng hoa. Và hai cái chất kali và canxi là hai chất đó các bạn thường thấy trong những loại phân để kích hoa lan hồ điệp. Và nước vỏ trứng là những chất hoàn toàn tự nhiên. Do đó những cây lan hồ điệp chúng ta sẽ phát triển ở trạng thái cân bằng và toàn diện nhất, và cũng hấp thụ một cách tốt nhất. Thì cũng giống như những loại cây trồng khác, vườn lan nhà mình là mình tưới tất cả trên lá, thân, rễ, chỉ hạn chế tưới lên bông hoa đang nở thôi. Và khi các bạn tưới như thế này, từ dưới mặt lá chúng ta tưới lên, khi các bạn tưới thì những vi khuẩn có hại trên lá lan sẽ bị trôi theo dòng nước và sẽ giúp cho lá lan trở nên khỏe mạnh hơn. Và các bạn tưới vào buổi sáng thì đến khoảng trưa những lá lan này đã khô lại rồi, thì những cây lan như thế này sẽ phát triển một cách tốt nhất. Và đây cũng là một trong những cách rất là tuyệt vời để các bạn phục hồi và làm tăng sự phát triển ở những cây lan bị yếu, bị mất sức. Thì chúng ta dùng nước vỏ trứng sẽ rất là hiệu quả và an toàn. Và khi tưới thì chúng ta nên hạn chế tưới vào buổi chiều hoặc là buổi tối. Vì khi đó nước sẽ còn đọng lại rất là nhiều trên lá lan, tạo điều kiện cho vi khuẩn và nấm bệnh gây hại cho cây lan. Và đối với lan hồ điệp là dòng đơn thân, do đó lượng nước dự trữ trên lá, thân, rễ rất là nhiều. Nên các bạn thường xuyên giữ ẩm để tốt cho chậu cây hơn. Đối với lan hồ điệp, nhiệt độ phải từ 50 cho tới 80% độ ẩm trong phần giá thể thì cây lan sẽ phát triển tốt, và những cái rễ như thế này sẽ rất là to và khỏe. Và khi các bạn trồng lan hồ điệp trong điều kiện
cây mà đang sinh trưởng và phát triển chưa phát huy được mầm hoa thì các bạn nên dùng nước vỏ trứng để chúng ta sẽ thúc đẩy quá trình ra hoa diễn ra nhanh hơn. Và khi lan hồ điệp trong giai đoạn sinh trưởng và phát triển, nếu các bạn không thích cây ra hoa thì chúng ta sẽ để cây ở nhiệt độ khoảng 28 độ. Thì những lá và rễ của cây lan sẽ phát triển rất là tốt. Nhưng mà trong nhiệt độ đó thì cây lan sẽ không phát huy được mầm hoa. Và nếu các bạn muốn kích hoa bằng nước vỏ trứng thì chúng ta phải để ở nhiệt độ trên 28 độ. Tức là có ánh sáng vừa. Nếu như mà ánh sáng mà nhiều quá hoặc là ánh sáng mạnh thì những lá lan này nó sẽ bị vàng đi và nó sẽ làm chậm quá trình phát triển của cây. Do đó ánh sáng tốt nhất để giúp cho cây lan hồ điệp phát triển mạnh và bền vững nhất đó là ánh sáng vừa phải. Và thêm nữa là chúng ta treo ở những nơi thoáng gió thì những cây lan như thế này sẽ phát triển rất là tốt. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn cách dùng nước vỏ trứng để giúp cho những cây lan hồ điệp phát triển lá rất là bóng và những ngồng hoa cứng cáp. Còn bộ rễ thì khỏe mạnh với một cách làm rất đơn giản và dễ. Video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ up lên cho các bạn xem. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công.